Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 152, sau khi miếng đồng trong thức hải Diệp Phàm sáng lên thì ở bên ngoài, Thanh Đế cũng xuất hiện bước tới trước đầu con sinh vật khổng lồ. Ngay lập tức, thân hình của ông từng bước đi lên đứng giữa hư không. Tiếp theo, khi ánh mắt Thanh Đế sáng lên, ông liền chỉ tay về phía trước. Theo cái chỉ tay ấy, nhất thời, mặt đất xuất hiện từng đóa hoa sen nở rộ rồi. Ở trung tâm đóa hoa, từng cột ánh sáng xuất hiện phóng lên trời cao. Sau đó, từ luồng ánh sáng kia, một luồng năng lượng kinh người liền lan ra, tạo thành một khối lập phương và nhốt con sinh vật kia lại bên trong. Đến đây, lại một lần nữa, thanh âm Thanh Đế vang lên nói, đến lúc kết thúc rồi. Lời ông vừa dứt thì bàn tay lại một lần nữa vung lên rồi búng nhẹ. Ngay sau đó, thần lực tỏa sáng, từ trên trời cao, bất ngờ xuất hiện một ngón tay khổng lồ mang uy lực kinh khủng khiếp giáng xuống đầu con sinh vật kia. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, cái đầu khổng lồ của sinh vật kia lập tức đổ sụp trong nháy mắt, năng lượng kinh người lập tức tản ra xung quanh, làm nơi đây rung động, kinh khí khuếch tán làm đám người Diệp Phàm kinh hãi. Cứ như vậy, con sinh linh kia chỉ cầm một cái chỉ tay của Thanh Đế mà cứ thế tan biến vào hư vô, một chút năng lượng màu đỏ thẫm cũng không còn. Khi nó biến mất, liền để lộ ra thân thể Nguyên Thiên Sư với dáng vẻ già nua khô khéo, rồi nổ tung thành trăm mảnh. Ngay tại vị trí đó, một quả bất tử tiên đan lớn bằng nắm tay, chói lọi như mặt trời rực rỡ bay vọt lên không trung. Cùng lúc này, một luồng thần quang ngút trời từ long huyệt vạn cổ bất ngờ vọt ra, một chiếc long xa cổ xưa đầy vết đao kiếm từ thời thái cổ ù ù bay tới. Trên xe là một nhân vật đầu đội mũ đại đế, người mặc thánh y cổ hoàng. Sự xuất hiện của vị đại đế thứ hai này khiến mọi người gần như phát điên vì không tin vào mắt mình. Giữa không gian căng thẳng, vị khách mới lên tiếng nói: "Thần linh tiêu tan, hàng hà sa số, ta là hoàng của Trung Châu bất hủ." Nghe vậy, Thanh Đế bình thản đáp: "Trời xanh muôn đời một gốc cây liên." Thanh âm đó vừa dứt, Trung Châu Hoàng liền lấy ra Thái Hoàng kiếm vung lên, những luồng sáng khổng lồ như núi uy áp xé toạc bầu trời tản ra. Sau đó, cầm kiếm trong tay, Trung Châu Hoàng lập tức lao lên, vung kiếm bổ thẳng xuống đầu Thanh Đế với uy áp kinh người. Thế vậy, Thanh Đế chỉ vung tay, nhất thời, thần lực hóa thành một bàn tay khổng lồ, lập tức đỡ lấy hư ảnh thanh kiếm khổng lồ kia. Khoảnh khắc hai người va chạm, từng tia lửa tỏa sáng vương vãi ra xung quanh. Sau đó, chỉ thấy thanh kiếm khổng lồ kia gãy nát. Đến đây, Thanh Đế mới bình thản hỏi: "Ngươi muốn ta cầm kiếm này trong tay sao?" Lời vừa dứt, Thái Hoàng kiếm từ tay Trung Châu Hoàng liền bị Thanh Đế xòe bàn tay ra thu về. Nhất thời, khi kiếm về tay Thanh Đế, khí thế lập tức tăng vọt, khiến trăm vạn dặm xung quanh run rẩy. Cầm kiếm trong tay, sát ý trong mắt Thanh Đế tỏa ra, ông liền giơ thẳng lên trời cao, chém ra một đạo kiếm khí xuyên thủng bầu trời, khiến tinh không như chia làm hai nửa. Tiếp theo, hai người đại chiến với nhau vô cùng khốc liệt. Vừa chiến, hai người cũng vừa đấu khẩu hết sức gay gắt. Thế nhưng, qua những lời võ mồm ấy thì mọi người mới biết không có ai thực sự sống lại, với Thanh Đế thì ông chỉ là sát niệm còn lưu lại. Còn vị Trung Châu Hoàng kia, ông là một thánh linh, sinh vật do trời đất nuôi dưỡng mấy trăm vạn năm sắp hoàn thiện. Cuối cùng, chỉ một bàn tay xuống, không có ánh sáng chói lòa hay dao động khủng bố, nhưng bàn tay ấy đã khiến thân thể thánh linh vỡ vụn từng tấc và bốc cháy hoàn toàn, chiếc chiến xa cổ xưa cũng bị trưng khô thành ánh sáng. Đến đây, cuộc đại chiến kết thúc, hình bóng Thanh Đế dần phai nhạt và biến mất vào hư không. Trên mặt đất lúc này chỉ còn lại khối lục đồng rỉ sét rớt lại, thứ duy nhất minh chứng cho sự xuất hiện ngắn ngủi của vị yêu đế vĩ đại. Ngay sau khi sát niệm của Thanh Đế tan biến cùng một tiếng thở dài vĩnh biệt thế gian, Hóa Tiên Chỉ lập tức bùng nổ. Khối lục đồng rỉ sét, vật báu mà Thanh Đế từng cắm rễ khi xưa vừa trở thành vật vô chủ, đã khiến tất cả đại năng, yêu chủ và thánh chủ lập tức lao vào tranh đoạt. Nhất thời, nơi đây hàng loạt pháp bảo như kim đỉnh, đồng tháp, ngân lô bay dập trời, đổ dồn về phía bảo vật. Diệp Phàm thi triển đấu chiến thánh pháp, diễn hóa ra thái cực đồ hoàng kim, mượn pháp lực vô biên từ hồn nước Hóa Tiên Chỉ để quét sạch các đối thủ ngáng đường. Tuy nhiên, anh ấy lập tức đụng độ đối thủ truyền kiếp, Bắc Đế Vương Đằng. Vương Đằng xuất hiện đầy uy dũng, với thiên nhãn võ đạo có thể nhìn thấu vạn vật và tay cầm thiên đế kiếm chém giết đại năng như cỏ rác. Vương Đằng lái cổ chiến xa của hoàng gia, được tứ đại thánh thú long, phượng, hổ, huyền vũ hộ vệ, tỏa ra uy áp của một vị cổ đế. Diệp Phàm dùng thái cực đồ va chạm trực diện với chiến xa, tạo ra những tiếng nổ rung chuyển trời đất. Trong lúc giao chiến, Diệp Phàm kinh ngạc nhận ra Vương Đằng cũng đang vận dụng một loại sức mạnh trong cửu bí để đối phó với mình. Cứ như vậy, hai thiên tài trẻ tuổi quyết đấu sinh tử, không ai có thể can thiệp vào vòng chiến của họ. Và liệu rằng tiếp theo đây, trận chiến giữa Diệp Phàm và Bắc Đế Vương Đằng sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!